will the virtuous Sangha out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hội gặp nhật thiết chúng sanh, tịnh chiến diệu pháp luân nhau đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Thu Sư Chế Đô Ye A La Hơ Đi Sa Miao Sam Pu Tô Xie. Nam mô Tát Rát Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đế Tham Hiệu Tam Bồ Đà Tòa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I am able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa, bai qian wan jie nan zao yu, wo jin jie wen de shou chi, yan jie shu lai zhe shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Wei Neng, Venerable YongHua, Venerable Love Home People, and all good advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Kinh Thừa Lục Tổ, Hòa Thượng Kiên Hóa, Ký Thị Cô và các vị thiện trí thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Liêu Chủ, Sư Phụ Sang Rận, Ơ Wei Chu Cha Rận, Vô Gai Trang Chư Sư Amitabha. Today is the 8th of December 2019. We are gathered in Rosemead at Wei Mountain Temple to continue discussing the 6th Patriarch Sutra. We're on slide 106 of chapter 6. It's about repentance and reform. Okay, sutra text. Common people do not understand, and so from morning till night they take the 3 refuge precepts. They say they take refuge with the Buddha, but where is the Buddha? If they cannot see the Buddha, how can they take refuge? Such talk is absurd. Phán phu bu hui, chong ru, chu ye, shou shan wei jie. 若言威仪佛，佛在何处？若不见佛，凭何所归？言却chẳng往. Phạm phu không hiểu ngày đêm thọ tam quy giới. Nếu nói quy y Phật thì Phật ở xứ nào? Nếu không thấy Phật thì quy y nơi nào? Nói thế thành vọng. Okay, 107. It says, ordinary people don't understand at all. And that's why from morning to night they take refuge to triple jewel, and the precepts. And they take refuge to the Buddha, but where is this Buddha? If one cannot see the Buddha, how can we take refuge? Okay, and such talk is nonsense.
Okay, and this happens to doesn't just apply to Buddhism, but also to apply the major religions. They said for example, in the other religions, they say they believe that they believe in God, but it's no proof that God really exists. And this is he's preparing us to talk about the Buddha states a little bit later. Cái này là không phải riêng Phật giáo, mà là riêng những cái tôn giáo chính của thế giới này. Dạng như bên kia họ nói họ tin vào Thượng Đế, nhưng họ đâu có thấy được Thượng Đế đâu. Thành cái này Phật cũng vậy, mình nói xứ thời buổi này mình quy y Phật, nhưng thiệt ra mình đâu có thấy Phật ở đâu đâu. Thành cái này là họ đang chuẩn bị để mà lát giảng về cái cảnh giới của Phật. Okay, he's preparing to explain about the state of the Buddhas. 108. With no advisors, each of you examine yourselves. Do not make wrong use of the mind. The Avatamsaka Sutra clearly states that you should take refuge with your own Buddha, not with some other Buddha. Shan Chi Shi, Ge Zhi Guan Cha, Rou Cuo Yung Xin, Jing Wen Fen Ming, Yan Zhi Wei Yi Fo, Bu Yan Wei Yi Tha Phổ. Chư thiện trí thức, mỗi người hãy tự quán sát, chớ lầm dùng tâm. Kinh văn nói rõ từ quy y Phật, chẳng nói tha Phật. So he says, first of all, when we talk about taking a refuge, you have to look at this process of taking refuge. Khi mà quy y phải nhìn cái suy nghĩ đó, cái chuyện xảy ra khi quy y. You are taking refuge with your mind. Mình dùng cái tâm để mà quy y. And according to our Avatamsaka Sutra, theo cái kinh Hoa Nghiêm, which is the most profound sutra in the Mahayana store. Kinh Hoa Nghiêm là kinh mà cao thâm nhất trong cái kinh tạng của Phật giáo Đại thừa mình. It says that you should take refuge with the Buddha, your own Buddha, not with another Buddha other than your own. Nói không, mình chỉ nên quy y với cái Phật của mình, chứ không có Phật nào ngoài cái tâm của mình hết. Okay? Any questions? (110) Sutra text. If you do not take refuge in your own Buddha, there is no one you can rely on. Chư Phổ Bủ Quê Hữu所Y Trụ. Okay. Từ Phật không quy y thì vô sở y xứ. That is the real refuge that you can take with is your own Buddha. There's no other Buddha beside your own Buddha you can really depend on. Thì Ngài dạy rằng cái tự tâm Phật của mình là cái nơi duy nhất mình có thể nương tựa được. Không có chỗ nào khác mà có thể nương tựa được. Okay. There are others who believe in themselves, and they find that when you believe in your own mind, then you are in big trouble. Có những người ta tin là người ta tự ý lại và cái người ta, thì cái đó là sự sai lầm lớn. If you still don't see the Buddha in yourself, in your self nature, then you still have a lot to learn. Nếu quý vị chưa thấy được cái Phật trong tự tính của quý vị, thì quý vị còn cần học hỏi nhiều lắm. You're still very confused, and you just don't know it. Okay? Now, the simple truth. Until you see the Buddha nature in yourself, you should not depend on
on your own mind, your own thinking, your own knowledge. Quý vị chưa thấy được cái tự tánh của quý vị, chưa thấy được cái Phật trong tự tánh của quý vị, thì không nên quá ý vào cái sự hiểu biết, cái sự thông minh của quý vị. Okay. 112 Sutra text. Now they are yourself enlightened, you should each take refuge with the triple jewel of your own mind. Nếu đã tự ngộ thì mỗi người phải quy y tự tâm tam bảo. So 113, he says that now you are awakened to this principle of the self-nature, then you should take refuge with the triple jewel in your mind. Bây giờ quý vị đã thức tỉnh rồi, biết về cái tự tánh mình rồi, thì nên hiểu rằng mình quy y với tự tánh của mình. In Buddhism, you take refuge with the triple jewel of your own mind. 114. Sutra text. Inside, regulate your mind and nature. Outside, respect others. That is to take refuge with yourself. 内调信性，外敬他人，是自归依也。Trong phải điều phục tâm tánh, ngoài phải cung kính tha nhân, tức là tự quy y vậy. 115. The Patriarch then explains what is when we take refuge with the triple jewel, what does it mean? Vì Ngài giảng tiếp, lúc mình quy tam bảo, mình tự quy với tam bảo của mình, thì mình cần làm gì? What is the process of taking refuge? Taking refuge is to first and foremost regulate your own mind. Quy với tam bảo tức là trước hết là phải tự điều phục cái tâm của mình. Okay. Regulate your mind. Do not let it out of control. Like the Chinese have a saying: the mind, your mind, our mind, is like a horse, a wild horse, and you need to learn to keep this horse in check. Otherwise, you will run all over. Thành ra Ngài Lục Tổ, Ngài nói cho cái ví dụ là cái tâm của mình, your thinking mind, that's what he's talking about. What is you regulate this mind here is a thinking mind that you use every day. Cái tâm này là cái tâm suy nghĩ, cái tâm đo lường của quý vị, là calculating mind, the thinking mind that you use. And that's the one that is equivalent, is like similar to a wild horse. You need to regulate, you need to control. Thì cái tâm quý vị nó giống như là con ngựa vậy đó. Mà quý vị mà phải cần điều khiển nó, biết cách để mà điều khiển cái tâm quý vị. Cái tâm suy nghĩ, cái tâm đo lường quý vị đó. Alright, it's the same mind that you use to take refuge with the triple jewel. Cũng là cùng cái tâm đó mà quý vị đang dùng để mà quy với tam bảo. Okay, so inside, as soon as you take refuge, you understand this process of taking refuge is to regulate your mind. Cái bước đầu hết đó là quý vị quy là phải điều phục cái tâm của mình. Okay, and he'll explain more. Inside, you control, you regulate your own mind. Do not let it loose. Ở trong đó, Ngài bắt đầu giảng thêm cái ý nghĩa của quy y tam bảo là gì. He begins into greater details into the meaning of taking refuge with the triple jewel. So inside, you regulate your mind, you keep it in check, and outside, you respect others. Ở ngoài, ở trong là mình tự điều ngự, chế ngự cái tâm của mình,
phải biết điều khiển nó. Ở ngoài thì biết cung kính người ta. Okay? In particular, when you see that others are not as good as you are, you still need to be respectful of them. Nhất là khi mình thấy người ta không có bằng mình, thua mình. They're inferior to you in so many ways. Nó thua mình nhiều khía cạnh nhé sợ. Inferior to you in terms of education. Thua mình về cái sự học thức. Inferior to you in terms of wealth. Thua mình về cái chuyện tài sản. Inferior to you in terms of smarts. Thua chúng ta về cái sự trí thức của nó. They simply don't measure up. And yet you still need to respect them. Mặc dù họ thua mình phải kính trọng người ta như thường. Why is that? Tại sao như vậy? Because it's difficult to do. Làm như vậy tại nó khó làm. You think it's easy to be able to respect someone you really feel is inferior to you? Quý vị có thể tưởng tượng là mình có thể kính trọng một cái người mà thua mình được không? Can you do that? The Canadians have a hard time doing that. Huh? Okay. All right. Any questions, comments? Okay, 116, Sutra text. With no advisors, now that you have taken refuge with the triple jewel, you should listen carefully while I explain to you the three bodies of single substance, self-nature of the Buddha. 善知识，即位义至三宝境，各个自心，无语说一体三身自性佛. Chư thiện tri thức đã tự quy tam bảo rồi, các ngươi hãy chí tâm ta thuyết cho nhất thể tam thân tự tánh Phật. 117. Now you have taken refuge to the triple jewel. Then now I will then next explain to you what is this Buddha of the self-nature that we are talking about. Bây giờ đã quy với tam bảo rồi thì ta sẽ giảng cho quý vị nghe cái Phật tánh là cái gì, cái Phật trong Phật tánh là cái gì. Trong đó cái Phật tánh nó có ba cái thân Phật. There are three Buddha bodies involved here. Okay? This is Mahayana knowledge. The non-Mahayana people have no clues about this. Cái này bên Đại Thừa mới có cái chuyện này thôi, mới có sự tri kiến, cái lời dạy vậy thôi. Bên ngoài Đại Thừa không ai biết những cái chuyện này hết. Okay? 118. So that you may clearly see the three bodies and become enlightened to your own self-nature. Linh, rủ đẳng, chiên san sân, liều rán, chư wu, chư sinh. Khiến cho các ngươi thấy rõ ba thân rõ ràng. Cho các ngươi thấy ba thân rõ ràng, tự ngộ tự tánh. So that you understand that this enlightenment here, when you become enlightened, you will also clearly see the three bodies. Vậy trước cho quý vị biết, when you become, after you become enlightened, you also will see the three bodies yourself. Sau khi quý vị đã đắc giác ngộ rồi thì quý vị sẽ thấy ba cái thân này. All right? These three bodies in your self-nature, ba cái thân này trong cái tự tánh của quý vị, là you possess, ba cái thân này mà quý vị có. Okay? Sutra text. Repeat after me.
I take refuge with the clear, pure Dharma body of the Buddha within my own form body. Chúng, right? Chúng, 随我道与自色身皈y清净法身Phổ. Tất cả hãy đồng nói theo ta. Tài từ sắc thân quy y thanh tịnh pháp thân Phật. He says that, repeat after me, I take refuge in the clear, pure body of the Buddha within my own form body. Ngài nói rằng, quý vị có biết không, khi mà quy Phật như vậy đó, là thiệt ra quý vị đang quy với cái thanh tịnh pháp thân trong cái sắc thân này của mình. He says that in this body here that you have, okay, you have this thing called the Buddha's Dharma body. Trong cái sắc thân, trong cái thân quý vị có này là có cái pháp thân của Phật. Okay, so what is this Dharma body here? This Dharma body here, what do you think it is? What is Dharma body? No one knows? Yeah, Google it, see if you can find it. I challenge you to Google it. I doubt that the Google would have an English explanation for this. That's his Dharma body. It says this Dharma body of the Buddha here, one of the three bodies, is contained within your physical body. That's why that's who you take refuge with. That's why it says you take refuge with the triple jewel of your self-nature. Cái pháp thân này nó nằm trong cái nhục thân của quý vị, cái sắc thân này quý vị. Bởi vậy mới gọi là từ quy tam bảo của tự tính mình. What is this? Does anyone know what this Dharma body is? Có ai biết pháp thân là gì không? The Buddha is one of the three bodies that the Buddhas have. Tất cả vị Phật đều có ba cái thân. The first body is the Dharma body. Cái thân đầu tiên hết là pháp thân. What is that? This is the real body of the Buddha. Đây là cái thân chính của Phật. This is who you're taking refuge with. Đức Phật là có cái thân chính của Phật là cái thân này. This is the actual body of the Buddha. All right? And of course, the non-Buddhists would not know about this. Đương nhiên, ngoài Phật giáo không ai biết cái chuyện này. Because they don't believe it. Họ không biết, họ không có tin. They don't believe in such a thing. What's this Dharma body? Yes, sir. Black, blue. Là hư không này. What? Pháp thân của Phật là hư không. Hư không, he says, is empty space. Then why is it called Dharma body? It's empty space, and why is it called Dharma body? If it's empty, then why is it called body? Shouldn't that be called empty?
Nếu mà không hư không, tại sao gọi là không gọi hư không, gọi là pháp thân? Tại vì tất cả các pháp sanh ra từ hư không. Có vọng tưởng khởi lên thì từ pháp khởi, có vọng tưởng thì có pháp. He says everything arises from emptiness. Okay, oh well. This Dharma body here is the entire universe. Cái pháp thân này là tất cả cái vũ trụ này. Whatever you can imagine your mind as this universe entails, that is still part of the Dharma body. Cái vũ trụ mà quý vị có thể tưởng tượng đó chỉ vẫn nằm trong cái pháp thân này của Phật. In fact, what is his Dharma body? Pháp thân là gì? You know what that is? Yes. Blue. Is it blue or black? Yeah, Master. 那个法身是每个众生的无师智，是每个众生的原来本有的真如自性，也是众生的心外无法。That's what the book says. But if you talk like that, then people is going to have a hard time understanding what it is. Sách vở nói như vậy, nhưng quý vị nói như vậy thì người ta nghe, ta không hiểu ý là ra sao hết. They have no idea what you're talking about. Okay? This Dharma body here, okay? If you want to know, this Dharma body here is the entire universe. Cái pháp thân này là tất cả cái vũ trụ này. And right now, we have no way of measuring what this universe is like. Hiện bây giờ mình không biết cái vũ trụ này nó lớn chừng nào. We have no idea how big this universe is, right? Basically, to us, it's infinite. Hiện bây giờ cái loài người đối với là người chúng ta đó, cái vũ trụ này là nó vô lượng vô biên. Okay? So this so-called Dharma body of Buddha is the entire universe. Ta nói cách khác là cái thân, pháp thân của Phật là tất cả cái vũ trụ này. Okay? Yes, the internet has a question. Is the Dharma body, which is behind the appearance of all things, what the Indian Hindus call the Brahman Atman? Whatever Indian call is still contained within the Dharma body. They have no clues what this Dharma body is. Những tôn giáo khác, ta nói cái vũ trụ của họ đó, the concept of this universe, we have no idea what it is. Okay? Cái vũ trụ người ta nói không biết là cái đó cái gì. Okay? Whatever that thing is, the Buddha is the Dharma body of the Buddha. Thành cái vũ trụ này mà người ta nói, người nói tới đó, cái đó thiệt là cái pháp thân của Phật. Okay? So what is that? Cái đó là cái gì? This Dharma body is basically infinite. Cái pháp thân nó vô tận. That's a state of the body of a Buddha. Cái thân của Phật nó như vậy đó. Nó vô tận. It's beyond our imagination, beyond our comprehension. Không thể nào quý vị mường tưởng tượng cái pháp thân Phật ra sao. Nó vô lượng, vô tận, vô biên. That is why assuming if that's your body, then your wisdom, your knowledge is also infinite. Vì cái pháp thân quý vị nó vô tận vô biên. Nếu cái thân quý vị vô tận vô biên như vậy thì cái trí huệ quý vị cũng là vô tận, vô lượng vô biên. Can you see that? Hard to believe, huh? And then
Dharma body here, the Chinese teach it as this Dharma here, body here is non-produce, not produce, not extinct. Rồi cái sách, cái kinh điển Phật giáo mình dạy rằng là cái pháp thân này nó vô sanh vô diệt. Any questions? It's not produced and nor is it destroyed. Nó không có sinh, không có diệt. Meaning it has never been produced and will never extinguish. Có nghĩa là cái pháp thân này nó chưa bao giờ nó sinh ra mà sẽ không bao giờ nó hủy diệt hết. Our body, this flesh body here, was born from our parents and will perish. Cái thân này, nhục thân của mình đó, là sinh từ cha mẹ mình ra và cuối cùng nó sẽ chết, nó sẽ bị hủy diệt. The Dharma body of Buddha, okay, is not produced and not destroyed. Cái pháp thân của Phật nó không sanh, không có diệt. Okay? Why is that? Tại sao như vậy? This is what the non-Buddhists call the oneness concept. Cái bên ngoài đạo đó, người ta có dùng cái quan niệm là nhất lượng, nhất nguyên. Okay? One substance, the oneness, they call it the oneness, or one substance. Ngoài đạo tôi gọi là nhất nguyên. Okay? Có một thôi. Only one thing in this entire universe. We call it universe, whatever you call it. They use a fancy word called one substance. Nhất thể, nhất nguyên. Okay? Okay? In this universe, then if the body is the entire universe, how can it be born? How can it be extinguished? It's there already and will never perish. Vì cái pháp thân nó đó, vì nó là cái vũ trụ nó rồi thì nó không cần sinh, nó còn sinh gì nữa, đã có sẵn sao nó sinh gì nữa, mà nó không bao giờ hủy diệt, nó không bao giờ nó biến mất hết. Too much. Okay. Hữu lô, hữu huệ, vô lậu và vô vi. Okay, meaning it is free of outflows and free of, and it's free outflows and it is unconditioned. Cái pháp thân này nó không có lậu mà cũng không có cái cũng là vô vi, vô lậu vô vi. Yes. Is this Dharma body described in the Heart Sutra? Which part of the Heart Sutra? I don't recall. Yeah. Could you say that the Dharma body is life itself in its totality? Yeah, they call oneness, totality, whatever they want to call it. We Buddhists call it the Dharma body. Ngoài cái tri kiến ngoài Phật giáo, ta có bọn nhà tưởng tượng gọi là cái nhất nguyên, cái là toàn thể. Okay, whatever they call it, we Buddhists call it the Dharma body. Phật giáo mới gọi là pháp thân. Okay. But when the non-Buddhists talk about totality, oneness, one principle, and so forth, they don't know that oneness has no outflows, has no conditions, is not produced, not destroyed. Điều cái người ngoài đạo không biết rằng cái nhất thể này là nó vô sanh, vô diệt, vô lậu, vô vi. What is outflows? Without outflows means what? Vô lậu nghĩa là sao? Okay, it's free from affliction. Cái pháp thân này nó không có phiền não. Okay, cái pháp thân này không vô vi,
It is unconditioned, meaning that it does not depend on anything else for its existence. It's just there. Vô vi có nghĩa là nó không tùy thuộc bất cứ ai để mà có tồn tại được. Nó chỉ có ở đó thôi. It's always there. Doesn't need anything else to exist. Okay? Không cần, it doesn't need food to maintain its health. Giống như unlike your flesh body, cái nhục thân quý vị cần đồ ăn mới là sống sót được. And when you fast, your dharma, your flesh body becomes very weak and very hungry. Lúc quý vị mà tuyệt thực á, thì cái nhục thân quý vị nó yếu và nó đói. Yes? Anyone still fasting? And that's your flesh body. But your flesh body is hungry, is weak, but your dharma body is not weak, is not hungry at all. Okay? Cái nhục thân quý vị là có thể mệt, có thể đói, nhưng mà cái pháp thân quý vị nó hoàn toàn nó không biết đói mà không biết mệt gì hết. So far so good? Yes. In the Heart Sutra, 不生不灭不增不减. Is that related to the Dharma body? It refers to a lot of things, among them the Dharma body. Okay, any questions? Shall we move on? Is it too much? Do we have enough? Đủ chưa? Just listen. It's not something you can fathom. Cái chuyện này quý vị chỉ nghe chỉ mà biết vậy thôi. Because eventually you will discover your own Dharma body. Tại trước sau quý vị sẽ thấy cái pháp thân của quý vị. Okay? It's for you to discover down the road. Từ từ quý vị sẽ thấy cái này. Okay, 122. Sutra text. I take refuge to complete in a perfect reward body of the Buddha within my own body. Yu zhi se shen wei yi yuan man bao shen phổ. Tài từ sắc thân quy y viên mạng báo thân Phật. 123. Now the second body. Bây giờ cái thân thứ nhì của Đức Phật. Okay. Number 2 body is the reward body. Okay. This is also within your own form body. Okay. It is present in your own form body. Cái báo thân Phật này cũng nằm trong cái nhục thân của quý vị. Okay. What is this reward body? The complete and perfect reward body, gọi là viên mãn báo thân Phật. Okay. This is the number 2 body that when you become a Buddha, you have the second body. Quý vị thành Phật sẽ có được cái báo thân này. Okay. Okay. First of all, let me backtrack a little bit. Để thầy nói chuyện thứ nhì, nhắc lại chuyện này. The Dharma body, only the Buddha has it. Cái pháp thân này Phật mới có thôi. No one else has it. Không ai có được. It's a state of the Buddha. Đây là cảnh giới của Phật. Okay. When you become a Buddha, you become one with the entire universe. Khi quý vị thành Phật, trở thành Phật á, thì cái thân quý vị đó, gọi là cái pháp thân á, nó to như cái vũ trụ như vậy. Meaning what? Nghĩa là sao? That when you become a Buddha, khi quý vị thành Phật chuyện là sao? When Ru Ching becomes a Buddha, một khi mà cô nhập thanh mà thành Phật, what happens? Her Dharma body as big as is this universe, thì cái
pháp thân của cái cô nhập thanh này sẽ to như là cái vũ trụ này. And therefore, it is the same Dharma body as, mà trở thành cái pháp thân, cùng cái pháp thân của who else? Who else? Come on, come on. Huh? No one knows? Huh? You don't get it? Blue. Same as Alung or everybody. The same body as Alung. No way, Alung doesn't have the Dharma. No, wrong. I refuse. Okay? What is, if Ru Ching becomes a Buddha, her Dharma body is the same as universe, this universe. Meaning what? It means that she shares the same Dharma body as all the Buddhas. All the Buddhas have the same Dharma body. Cái vị thành Phật á. So when you become a Buddha, you share the same body as all Buddhas. Thì nhớ, khi mà cái vị thành Phật á, cái pháp thân cái vị là giống như tất cả pháp thân của Đức Phật khác. It's only one universe. Tất cả nó trong vũ trụ này thôi. Okay? So when you become a Buddha, you all share the same Dharma body as all the other Buddhas. Cái vũ trụ đó có một thôi. Thành ra nó khi mà cái vị thành Phật á, để cái vị chia sẻ cùng cái pháp thân với tất cả Đức Phật khác. Is that clear? So far so good? Yes. Question? So there's only one Dharma body in the universe. That's right, only one universe. It's nothing else besides this universe. Nó có một cái pháp thân thôi. And that's because the only one Dharma body, we need to share it among all the Buddhas. Tại vì một cái pháp thân thành mấy Đức Phật phải chia cái thân, phải chia sẻ cái thân với nhau. Okay? And the second body is the reward body. Complete and perfect reward body. Yes, question? Is the reward body related to the part you said everything Buddha eats, it tastes fabulous, and also all the different Zhuangyan Xiang? Why do you read that? I said that a long, long time ago, years ago. This is old information. They memorize your lectures. Huh? They memorize your lectures. They memorized my lecture? That's a long time ago. The time we have moved on since then. We evolve with time. Người nói là cái phải là cái pháp thân là giống như là thầy mô tả là cái pháp thân này, vì nhờ pháp thân này Phật ăn cái gì cũng ngon dễ sợ lắm. Speaking of food, I'm a little bit hungry. Nói ăn ngon, quý vị chắc là hơi đói một tí. A little bit hungry, Sunim. Speaking of food. Nói tuyệt thực. Okay. No, it isn't. Okay, this reward body here, this reward body here is the body that each Buddha is different for each Buddha. Cái báo thân này là mỗi Phật có cái thân nó khác nhau. So far so good. The Dharma body is the same. Pháp thân là cùng một thôi. But the reward bodies is different. Nhưng cái báo thân thì nó khác. Pháp thân là cùng một cái, báo thân nó khác. So each Buddha's reward body is different. Mỗi Đức Phật có cái báo thân nó khác nhau. Right? Otherwise, why would we call different Buddhas by different names? Nếu mà không có cái báo thân mà khác nhau thì mình gọi những Đức Phật khác tên khác nhau làm cái gì? We should call them Buddha, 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 Buddha. That's enough.
Mình chỉ gọi Phật là đủ rồi. But why do we have to call Amitabha Buddha? Tại sao không gọi là A Di Đà Phật? Or why do we call it Medicine Master Buddha? Tại sao gọi là Dược sư Phật? Is that clear? The praise that we recite, I say the Amitabha Jin. They say the Amitabha Buddha is the body is purple gold. Nói là Phật A Di Đà cái sắc thân là màu kim sắc. Right? Notice that when you recite the praise of Amitabha, we said that's the body is gold and the eyes as big as four oceans. Cái mắt của ngài A Di Đà nó to bằng bốn cái biển luôn. Okay? Okay, and the white hair on his face, okay, curls around five Mount Sumerus, và cái bạch hào đó, cái lông mà trắng của Đức Phật á, trên trán đó, nó cuốn này. It curls like this, right? The white hair curls like this, okay? That it curls as this white hair as long as five Mount Sumerus. Cái lông mà Đức Phật trắng mà Đức Phật mà xoáy trên mặt Phật đó, okay, nó xoáy nó 5 cái vòng của núi Tu Di. So far so good. You remember the praise? Oh, it's in Chinese. Most of you don't understand Chinese. Come on, let's learn Chinese. Otherwise, you don't know anything about the Buddha. Yes, orange. Orange, he's fixated. Orange, go ahead. Yeah, Master， 我有一个问题，是不是因为众生有分别，所以佛才有那个不同的报身和名字？Something like that. Yeah, in the right track. Okay. Okay. Another question. I will combine all of that to save time. Yes. Anyone else? Yes, internet. So, what is this reward body here? So Amitabha and Medicine Buddha are reward bodies? Yes, they are reward bodies. Thành ra A Di Đà Phật, Dược sư Phật là báo thân. Okay, they are reward bodies of the Buddha. Yes, internet. So all the bodhisattvas and arhats are reward bodies, and us too? No. Okay, hold your horses. Don't jump the gun. Let me explain to you. So can you imagine this reward body is humongous. Thành cái pháp thân này, cái báo thân này nó to dễ sợ. The eyes here, okay, is as big as the oceans. Con mắt của báo thân Phật nó to như là cái biển đại dương vậy. 4 cái biển đại dương. 4 of the oceans. Pacific Ocean, Atlantic Ocean, give me 2 more. Indian Ocean, and I'm out of oceans already. Quý vị thấy dễ sợ không? 4 cái đại dương luôn. Thái Bình Dương, gì đó dương. Okay, whatever you name me, 4 oceans, the eye of the reward body is as big, one eye as big as 4 oceans. Một con mắt thôi đó, to bằng 4 cái đại dương. I know it's difficult for you non-Buddhists, okay, so we are so much more advanced than you are. Tại những cái người bên Phật giáo không thể nào hiểu cái chuyện này được. We Buddhists know so much. Phật giáo chúng tôi biết nhiều dễ sợ lắm. Okay? So far so good. This is a humongous body. Cái báo thân này nó to dễ sợ lắm. Just the hair alone, okay, it curls around like this. Cái râu đó, nó quay, nó quăng như vậy đó. Nó quấn, nó xoắn như vậy. Cái râu xoắn này, cái râu trắng nó xoắn trong mặt đó, nó xoắn 5 cái vòng núi Tu Di luôn.
Okay? It curls around Mount Sumru 5 times. Mount Sumru is 40,000 yojanas. Yojana is about 60 miles. So 40,000 times 60 is 400,000. 2.4 million miles times 5. That's 20 million miles. Okay, something like that. Okay. Now, quấn như vậy. So the hair is about 20 million, more than 20 million miles. Một cái tóc màu trắng đó, cái lông màu trắng đó thôi đó. Okay, là 20 triệu dặm. Only here at Wei Mountain did you hear about this beautiful thing called Dharma body. I mean the reward body. Đây mới giới thiệu quý vị biết cái báo thân là gì. It's humongous. Nó to dễ sợ lắm. Why is it so? Tại sao như vậy? Why does a Buddha need to have? Why isn't one body enough? Tại sao một cái pháp thân là đủ rồi? One Dharma body is enough. Why does he have to have a second body? Why is the Buddha so greedy? Tại sao một pháp thân là đủ rồi, còn có thêm cái báo thân làm cái gì? Tham lam dữ vậy. Huh? Are you arguing over the white hair? It's about 20 million miles. The hair alone is 20 million miles. It's 20 million miles. Yeah? Why? Why do you need a reward body? Tại sao phải cần cái báo thân làm cái gì? Why would the Buddha has a second body for a reason. Đức Phật có cái thân thứ nhì gọi là báo thân, phải có lý do mới cần cái báo thân. Yes. Give her. Yeah. In samadhi already. Red. 제도해야 될 중생들이 다양하게 많아서 그렇습니다. There are so many living beings. They need to cross them over. Trật. Go back to fasting. Trả lời trật, nó vô có nhiều chúng sanh có phải cần cái báo thân, thì nó trật. Tiếp tục nhịn ăn đi. Anyone else? Why do we need a Dharma body? Why need a reward body? The Chinese can read it. Can't the Chinese read it? This is from a Chinese Buddhist dictionary. Người Tàu phải đọc chữ Tàu được chứ? Okay, what's this reward body here? Huh? Yes, let the Vietnamese get a chance. Orange. Alo, dạ thưa thầy, có phải vì lời nguyện, the vow? Is it because of the vows? Yeah. The vow factor? Wow. Huh? What do the Chinese have to say? There's so many Chinese here tonight. Can't you read Chinese? What's this reward body here? Here's what happens. In order for you to become a Buddha, quý vị muốn thành Phật. Would you like to know how to become a Buddha? Không biết tại sao mới làm Phật, muốn thành Phật được không? Susan, would you like to know how to become a Buddha? How come the TV is not even on? You turn it towards facing me, and the TV is not on. Huh? How come the TV? Huh? Here's what happens. Oh my God, you didn't know about this?
In order for you to become a Buddha, okay, you have to make limitless vows. Muốn trở thành Phật á, là phải lập vô lượng vô biên, vô tận cái nguyện. I vow to save A Lũng. Tôi nguyện cứu A Lũng. Okay. And then I vow to save all dragons. Tôi sẽ nguyện cứu hết tất cả con rồng. I vow to save all hungry people. Nguyện cứu những người đói bụng. Okay. I vow to save all the Koreans. Nguyện cứu tất cả người Đà Hàn. You see, and if you stop and say, "Oh, I'm not going to make any more vows," then you cannot become a Buddha. That's what happens. For you to become a Buddha, you have to keep on making vows and vows and vows, and then, okay, you need to save all these people before you can become a Buddha. Muốn thành Phật thì phải lập bao nhiêu cái lời nguyện cứu. The vows basically I vow to save. I vow to save. Okay. Cái nguyện nghĩa là thường nó là tôi nguyện cứu này, cứu người nọ. So far so good. I vow to save the arhats. Master YongHua says, I vow to save all arhats. Okay. Ngài Thiệu Hoa nói, tôi nguyện là cứu, tôi nguyện giúp những người A La Hán thành Phật, tôi mới thành Phật. Master YongHua says, I vow to help all the arhats become a Buddha before I become a Buddha. Ngài Thiệu Hoa nguyện như vậy, là tôi nguyện rằng tôi sẽ giúp những người mà A La Hán thành Phật trước khi tôi thành Phật. He also says, I vow that all the people who heard of my name, YongHua or Tu Luân, whatever my name is, you heard my name, I vow that I will help you become a Buddha before I become a Buddha. Ngài cũng nguyện nữa đó là bất cứ ai mà nghe tới cái hồng danh của tôi đó, hoặc là Tuyên Hóa, hoặc là Độ Luân đó, okay, any name, okay, then thì tôi nguyện rằng đó, là họ phải thành Phật trước khi tôi thành Phật. Nếu mà họ chưa thành Phật, tôi không muốn thành Phật. If they don't become a Buddha, then I refuse to become a Buddha. That's one of the vows that interested me when I made me go to him. Nó thú thật với cái vị, nó vì cái lời nguyện đó thầy mới chạy theo Ngài Tuyên Hóa. When I heard that he's not going to become a Buddha until I become a Buddha, I said, yeah, that's my kind of teacher. You lay people go to the temple and say, Master, save me. You become enlightened, save me. Okay? Mấy người Phật tử cứ vào chùa có nói ôm chân thầy, nói thầy phải là trong tương lai phải cứu con. Saving you is not the same as waiting for you to become a Buddha. Did you know that? Quý vị biết không? Cứu quý vị dễ hơn là đợi quý vị thành Phật. To save you is fairly easy, but wait for you to become a Buddha, forget it. To save you, all I have to do is send you to the Pure Land. Cứu quý vị là dễ lắm. Gửi qua Càn Khôn Đà Na Di qua Tây Phương Cực Lạc là cứu vị xong rồi. Okay? All I have to do is send you to the Pure Land. Forget about becoming enlightened. You guys will not make it. Forget it. Okay? Quý vị mong giác ngộ khỏi nói đi. Mà chỉ gửi quý vị qua Tây Phương Cực Lạc là đủ rồi. Okay? That's easy. Relatively easy. But to wait for A Lũng to become a Buddha, look at him. Quý vị nghĩ người làm mà đợi cái thằng nhóc đó mà trở thành Phật, chừng nào mới thành Phật bây giờ? Look at him. You think he has a chance at all? And my master says, if you hear my name, you see my face, I will not become a Buddha until you become a Buddha. Ngài Tuyên Hóa Ngài nói, ai mà nghe tên tôi, thấy cái mặt của tôi, thì tôi sẽ đợi quý vị thành Phật trước khi tôi thành Phật.
Thầy mừng vậy, lật đật chạy tới Ngài ngay lập tức. I heard of that, I said, here I am. And what did he do? As soon as I came, he died. He ran away. Rồi chuyện xảy ra khi mà thầy lỡ dại cạo đầu xuất gia theo Ngài một cái, lấy tên quả đức một cái là Ngài chết cũng của tội, bỏ mình đi quá. Yes sir. Dạ thầy, vậy lúc mà bây giờ là hòa thượng là đại Bồ Tát rồi, nếu mà mình thành Phật là Ngài cũng là thành Phật mất tiêu rồi. Vậy cái Ngài có giống như Ngài Địa Tạng là thành Phật xong rồi quay trở lại nguyện làm Bồ Tát. He says Master YongHua is a Mahasattva level, so he'll become a Buddha and he'll come back and save us or what? No, his vow is very clear. It says, I will not become a Buddha until you become a Buddha. Because I mentioned his name tonight, you have to become a Buddha before he becomes a Buddha. Nhưng mà Ngài là đại Bồ Tát rồi thầy, thành ra mình tu tới đó là Ngài bây giờ độ biết bao nhiêu người, phước của Ngài đã thành, lúc thành Phật sẽ... No, he says, I will not become a Buddha until you become a Buddha. That's what interested me about it. Thì ông nói Ngài sẽ thành Phật trước khi mình thành Phật. Nó đâu có chuyện đó đâu. Thầy mà nếu mà ông thành Phật trước thầy thì thầy dạy gì mà theo ông làm gì? If he becomes a Buddha before I did, he might forget about me. So I'm not interested in such teachers. Okay, think about it. Cái vị nghĩ lại cho khoan. I'll give an example that he says, if you hear my name, YongHua, okay, like I told you every single Dharma Sutra lecture, all Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable YongHua, so I entrapped him already, and it's being broadcast throughout the internet. I'm getting back at him, of course. Anh quý vị thấy không? Thầy đang gài sư phụ của thầy là trước khi mà thầy giảng kinh, thầy nói là chư Phật Bồ Tát kính thưa lục tổ, kính thưa hòa thượng tuyên hóa. Là quý vị nghe cái hòa thượng tuyên hóa là ông là quý vị phải trở thành Phật trước khi Ngài thành Phật. Ngon lành không? Isn't that cool? You don't have to thank me, by the way. Quý vị cũng cần cảm ơn thầy. Okay? Vô ơn bạc nghĩa. These ingrate people. The things I do for you. Yes. Question. What's the benefit of being a Buddha? Why not simply enjoy life rather than being a Buddha and having to deal with the ignorant, stupid people? Oh yeah, that's true. What's the point in becoming a Buddha? Why don't we just be angry, stupid, and greedy? What's wrong with that? Someone help? Yeah, I don't know how to answer such a stupid question. Có người giúp thầy sẽ hỏi ngu quá, thầy trả lời nghẹn họng ra luôn, cứng họng ra luôn. I'm so shocked that people would ask such a question. Ai có thể hỏi câu hỏi như được? How is it possible people still can ask these types of questions in this 21st century? Cái thời thế kỷ thứ 21 rồi mà vẫn còn hỏi những câu hỏi như vậy. Yes, Green. Give me. Yes, Master. 如果不成佛的话，也要面对贪嗔痴的问题。 What did he say? See, he even cannot keep a straight face. Người ta nghe ta cũng cười khúc khích, ta nói nó có chịu không nổi nữa luôn nữa. Yeah, what did he say? Translate. If you do not English. become a Buddha, you still need to deal with greedy, hatred, and stupidity. He says he likes it. He likes being greedy and stupid. That's why I said, what a stupid thing to say. Anh nói mình thành Phật làm gì? Mình sống tự nhiên, mình sống trong cái tham, trong cái sân, trong cái si. Thế nói bởi vì ông thích cái si, ông ấy là ngu. You like to be stupid. I said that's what a stupid thing to be, to do.
Anyone else? Help this person out. Yes. Is this the same person? No, a different one. Different person. Help the other person out. No, it's another question. The same question? The Another same question. person? No, I just insulted you. Just give me a chance to keep insulting you. Nó muốn bào chữa. I'm not going to give you another chance. This is a stupid thing. I will not let you forget about how stupid this is. Yeah? Okay, give him a microphone. Tell him how stupid this is. Giống như qua thầy nói, ngày nào nó chết nó sẽ sợ cái câu nói của nó, nó hối hận. What? Giống như hồi qua thầy giảng, chừng nào nó chết nó sẽ sợ, nó sẽ rút lại câu nói của nó. You wait until you die is the answer, and then you'll be sorry. Đợi khi mà chết rồi quý vị sẽ thấy thê thảm. How miserable you'll be. Okay? Someone else. But he says, but I'm still alive. I don't care. Có người ta nói, tôi đang sống nhăn răng, sao mà nói chừng chết chóc tôi làm gì? I don't believe it's going to happen to me. I don't believe I will suffer. Tôi không tin là tôi sẽ khổ. Yes, Billy, Orange. Last night we were talking about the 49 day and the Pure Land and the accident that one of the friends have. He struck 7 cars. Yeah. Maybe he's one of the guys that he want to see the incense and see would he be afraid. So he just say. Wrong direction. He says, it's not my problem. I will live, have a good life, but I will not drink, I will not do marijuana, maybe. Okay, next. How do you answer such a question? Sao trả lời những câu hỏi như vậy? Huh? How do you answer such a person? He says, why can't I live my life and be greedy and be angry and be stupid and be happy? As long as I'm happy, what's wrong with that? Mình hạnh phúc có gì sai đâu. Huh? Oh, you can't even answer these non-Buddhist people? Huh? Same person? It's the same person that No, forget the same person. I will put him on hold for now. Suspend him for now. Yeah? How do you answer such a person? No one? No one cares. Không ai thèm trả lời luôn nữa. Huh? He says, what's wrong with you? I'm perfectly happy right now. I'm so happy right now. Ask him how much money you have in your bank account. So he's poor. Then he doesn't know what he's missing. You should have more money in the bank account. To the people who says, I'm happy right now, I am content with my life. You can call me stupid, you can call me angry, you can call me greedy, but I'm happy. What's wrong with that? I like to make babies. What's wrong with that? Người nói là tôi hạnh phúc trong cái tham, trong cái sân, trong cái si. Để có gì ghê gớm đâu mà sợ. What's so bad about it? Cái gì xấu xa đâu? The answer is you settle with so little. You're happy with so little. You don't know what you're missing. Trả lời đó,
gì mà sung sướng với tí xíu mà đã sung sướng rồi. I asked him already, I said, wouldn't you like to have more money? Of course, the question is yes. Would you like to be happier? The question, of course, is yes. Yes? Thầy hỏi, cái vì bây giờ nói chuyện rất là vì sống tham lam, cái công nhận mình tham lam thì cũng phải vì muốn thì nhiều tiền hơn phải không? Nó có chứ. Cái vì có muốn hạnh phúc hơn, có chứ. That's why you want to become a Buddha. You want to become a Buddha, you want to cultivate because you'll be happier than you are today. Này, cái vắn tắt á, là mình tu hành, mình muốn trở thành Phật. Tại thành Phật á, Phật là you become a Buddha, it's unsurpassed happiness. Thành Phật á, cái sự hạnh phúc, cái sung sướng, cái vị lúc đó nó không thể nào cao hơn được nữa. Until then, it still can be surpassed. Cho tới khi cái vị thành Phật á, cái sự sung sướng, cái vị hạnh phúc, cái vị đó vẫn còn hơn được nữa. Okay? It gets better and better and better. Tu hành càng ngày nó càng hay ho hơn, nó càng sung sướng hơn. Everything gets better. This is why we cultivate. Vì vậy chúng tôi tu. Yes. If they enter Buddhahood, it would be very difficult for them to return to save us, other than the case of Amitabha Buddha. Is that why our store Bodhisattva is a Bodhisattva and also Guan Yin Bodhisattva? Is that why they stay as a Bodhisattva? Is this the same person or different person? Different person. Different person, that will answer it. Look at all these Korean monks. Look how happy they are. Quý vị thấy cái hình mấy ông sư đại hàng ở trên. This is our way place in San Jose. San Jose. Look how happy they are. They look unhappy outside, but inside their heart is very happy. Bề ngoài trong khổ sở thì trong tâm rất là sung sướng. Right? Someone translate into Korean for them. Okay, let me continue. Explain to you. The rationale is that the reason we tell you that you want to become a Buddha because you like it better. You'll be much better off. You'll be much happier. Okay. Cái lý do chúng tôi khuyên quý vị là quý vị nên thành Phật á, muốn tu hành á, để tại vì cái đó nó có lợi cho quý vị hơn nhiều. It's much more beneficial for you. Okay? Lợi quý vị hơn nhiều. If weren't the case, we wouldn't be wasting our time. Nếu không phải như vậy, chúng tôi chỉ phí thời giờ chúng tôi thôi. It would be a total waste of our time to tell you to do something that's totally unbeneficial to you. Nếu chúng tôi khuyên quý vị làm những chuyện mà không có lợi ích gì quý vị, thì chúng tôi chỉ phí thời giờ của tôi thôi. You will be wasting our lives. Chỉ phí cuộc đời chúng tôi thôi. Okay? So going back to this reward body, ta nói về cái báo thân này. You see, this reward body here is the end result of these countless great vows that the Buddhas made in the past while they were practicing. Thành ra cái báo thân này là kết quả, cái kết tinh của tất cả vô lượng vô biên cái lời nguyện đó mà những Đức Phật trong quá khứ đã lập ra trong cái đường tu hành. And as they made these countless vows, these vast vows, they're not saying I'm going to vow to save
save X number of people. Người ta không nói, những lời nguyện này không là chỉ muốn cứu 100.000 người. I'm not vow. It's not about vowing to save 1 million people. Okay, save cứu 1 triệu người, or save all the people who died in the killing fields in Cambodia, hoặc nguyện cứu những người mà đã chết trong cái bên nước Campuchia đó. Okay. Vài triệu người đó, a million people who died there, or the people who died in World War II, những người chết trong Đệ nhị Thế chiến. These vows are not limited. These vows are unlimited. Like Master YongHua says, if you're an arhat, I vow to save all of you. Ngài Tiên Hóa những người nguyện như vậy. Bất cứ cái người A-la-hán nào trong thế gian này, okay, Ngài Tiên Hóa Ngài nguyện, quý vị phải thành Phật trước khi tôi thành Phật. You should become a Buddha. I will help you become a Buddha before I become a Buddha. Okay, so these vows here they made are infinite. It's called vast vows. Thành những cái lời nguyện này đó, Đức Phật lập trong quá khứ đó, những cái lời nguyện gọi là vô lượng vô biên, nó vô tận. Okay, if you make a finite vow, it's not good enough. Nếu cái lập cái lời nguyện mà nó có hạn chế, cái đó không phải là lời nguyện, nó không thể nào giúp quý vị thành Phật được. You cannot become a Buddha by making limited vows. Không thể nào thành Phật được. So far so good. It's so far-fetched from your state. That's why you are falling asleep. It doesn't apply to you. Not now, but in the future, you want to become a Buddha, you have to make these infinite vows. You vow to save all living beings. Mình nguyện cứu hết tất cả chúng sanh. That's the kind of infinite vows we're talking about. Cái lời nguyện nó vô tận đấy, cái nghĩa như vậy đó. So far so good. Your mind is limited. Cái tâm quý vị đó là có hạn chế. Yes? Being wealthy to you means maybe I become richer than Jeff Bezos. If I become a trillionaire, I have $1 trillion in my bank account, in my assets, I'd be so happy. Okay, that's still finite. Thành ra những cái lời nguyện mà tôi sẽ làm triệu phú trọc phú đó vẫn còn hạn chế như thường. So far so good. These Buddhas and Bodhisattvas are so wealthy, are so rich that they are no longer greedy for money. Đức Phật, Bồ Tát vì giàu có quá, tài sản nhiều quá, thành không tham lam tài sản nữa. They have so much wealth, they're no longer greedy for money. Không còn tham tiền nữa. Actually give it away. You want money? You want $1 million? Give you $1 million. Muốn cần 1 triệu, cho 1 triệu. You want babies? Give you babies. Muốn con, cho con. That's how wealthy they are. Họ giàu có như vậy đó. Yes? Doesn't it sound better than this student here? His vision of happiness is so limited. Nên cái ông ở trên mạng mà hỏi cái hạnh phúc của ông ấy, nó quá nhỏ đấy. It's so tiny, a grain in the ocean, on the beach. Cái hạnh phúc của ông này chỉ hạnh phúc của bằng cái hạt cát trong cái bãi biển mình thôi. You cultivate, your happiness becomes bigger and bigger and bigger and bigger and bigger until it becomes infinite. Quý vị tu hành đó, trong cái đường Phật đạo đó, cái từ từ cái hạnh phúc quý vị càng ngày nó càng lớn ra, nó trở thành vô tận luôn. It's so infinite. It doesn't have to be called happiness anymore.
Nó vô tận độ, không còn gọi, không thèm gọi nó là hạnh phúc nữa luôn nữa. So far so good. So this comes about because they are not afraid to make limitless vows. Thành cái trong đường tu hành của họ, họ lập những lời nguyện mà nó vô tận, vô biên. Because and they go about working at it, fulfilling those wills, those vows. Và họ lập những cái lời nguyện rồi xong họ bỏ thì giờ ra, họ thành tựu những cái nguyện đó. You know, that's what they do. They make a vow like Master YongHua. He says, I vow to save the Patriarch Buddhas. Okay? Ngài Thế Hoa ngài nguyện là tôi thề tôi sẽ cứu tất cả Bích Chi Phật. Họ phải thành Phật, tôi mới thành Phật. So, làm gì? So, lifetime after lifetime he goes and save all these arhats, all those Patriarch Buddhas. Bởi vì đời kiếp kiếp ngài cứ tới tìm cách mà cứu A-la-hán, cứu Bích Chi Phật. Okay? Cứu quý vị, save you. Okay? So this is what the Bodhisattvas do. Thành Bồ Tát nó làm như vậy. They made these vows. And then they relentlessly do whatever it takes to fulfill these vows. Thành ra Bồ Tát Đạo lập những cái đại nguyện như vậy. Và dùng tất cả mọi cái phương tiện, mọi cái khả năng mình để mà thành tựu những cái nguyện này. Lifetime after lifetime. Đời kiếp kiếp luôn. Is it clear? That's what it takes. And every time you fulfill a vow, okay, mỗi khi quý vị thành tựu một cái lời nguyện đó, your blessings, your happiness, everything you have is increased proportionally. Mỗi lần cái thành tựu những cái chuyện đó, thì cái phước báo, cái trí huệ, cái tài sản quý vị nó tăng trưởng, nó tương ưng như vậy. Any questions? Master San Jose has a question. Yes. Go ahead, San Jose. Any questions? Master San Jose has a question. Yes. Go ahead, San Jose. Hello. Can you hear us? Yes, Master. I don't quite understand the vow to save or have all others become a Buddha first. If we became a Buddha, wouldn't that enable us to help others faster? Like Shakyamuni Buddha said he came to this world, I think, 3,000 times already. So I wonder, wouldn't we be able to save more living beings if we became a Buddha first? I don't understand why we need to save others. Others become Buddhas first. If the ultimate goal is to save all living beings. Câu hỏi là tại sao mà lập lời nguyện là tôi sẽ không thành Phật cho tới trừ khi mà cô quả ngân thành Phật. Cái đó là vô lý dễ sợ, quả ngân chừng nào mới thành Phật bây giờ. When is Gojin going to become a Buddha now? I can understand what Master Xianche is worried about. He said, if you look at some people here tonight, to wait for them to become a Buddha would take a long, long time. Những cái người mà có mặt ở đây á, mà lúc mà họ thành Phật là chắc là đời dài khổ luôn á, râu ria ra rầm rạp. Okay? So that's his word. He says, it doesn't make sense to make a vow like that. Shouldn't we become a Buddha and come back and at least save them? Okay? And save others who are more worthy. Chẳng thà mình thành Phật, mình cứu những người khác mà xứng đáng hơn. Because some of you clearly have, never mind. Okay, like the person on the internet, clearly that person
Does he deserve to be saved? Heck no. He's perfectly happy. Let me be myself. Don't save me, he says. Yes. He changed his mind? A new person. Okay, good. A new person is asking, are you real? That remains to be seen. Time will tell. So the question is, why shouldn't we become a Buddha and then we can save more people than before? It is so American. You're so worried about yourself becoming a Buddha. That's a mindset. Actually, it bothered me too when I first heard of Master YongHua's vow. I said, is he for real? He's going to wait for me until I become a Buddha before he becomes a Buddha? He's going to have a hell of a time, a long wait to do. Lúc mà thầy nghe Ngài Tuyên Hóa đợi thầy thành Phật, Ngài mới thành Phật, thầy nói là không biết thiệt là sai nữa. Ông nào mà muốn tu mình thành Phật chắc là đợi lâu lắm tôi mới thành Phật được. Chừng nào mới thành Phật bây giờ? Okay. I'm enjoying myself too much in this world to worry about becoming a Buddha. He's in for a long, long wait. Huh? You have a comment? Give him a microphone. Are you talking about me, Master? No, now you heard his name, so it's no longer my problem. It's his problem now. He needs to save you, Billy. I don't have to save you. You see, this is one of the reasons I didn't mind doing this, because I said I managed his name, and now it's no longer my problem. I don't need to make vows. My vow is to mention his name to all limitless living beings. Cái nguyện của thầy ấy, là thầy sẽ giới thiệu vô lượng vô biên chúng sanh với Ngài Tuyên Hóa. And we're doing that. Just to be sure. It bothered me too initially. I said, how come it doesn't make sense? Why don't you become a Buddha? These people would take forever to become a Buddha. Những cái hàng người đó, có những cái người đó chắc chắn không thể nào thành Phật được đâu, còn lâu lắm mới thành Phật được. Nó lo đẻ con, nó đẻ cái này nọ. They all worried about making more babies and making more money and going to eat good food, ăn uống no nê ngon lành. Okay, so I said, it doesn't make sense to wait for these people, okay? But later I began to understand. Sau thầy mới hiểu. Because I asked a question. If it would take so long for you to become a Buddha, then it sounds like you never could become a Buddha. I was really worried about that. Thú thật quý vị, là thầy khi mà nghe tính tới, but I added a time it would take to save Tony there and Lão Bố over there, and then Master Xian Chữ over there. I say, oh man, that's a lot of kalpas I need to go through. Thầy tính toán, trời phải cứu cái ông hiền trì này, cái thằng nhỏ A Lúng này, cái bà già đó này, cái ông khùng kia này. I mean that's bao nhiêu ức A Tăng kỳ ức kiếp nữa mới làm xong đây. I said no, I will make only reasonable vows. Thầy nói kệ mình tu, mình làm những cái lời nguyện mà nó còn có lý một tí. And that's exactly what Master Xianqie is asking about. His mind is still limited. Cái tâm người hỏi mà cái tâm còn có hạn chế. You agree or disagree?
It's okay to agree. He's my disciple. You don't need to kiss up to him. Okay? If the mind says, why don't I become a Buddha so that I can save more? So he still see becoming a Buddha as a goal. Thì cái người này nói là tại sao để tôi thành Phật, tôi cứu nhiều người hơn. Thì người vẫn thấy thành Phật là một cái chuyện quan trọng. Okay? He still sees becoming a Buddha as a desirable goal. Nó thấy trở thành Phật, ông này cũng thấy trở thành Phật là cái chuyện rất là tốt. Because of that, he'll never become a Buddha. Vì vậy không bao giờ thành Phật được hết. I'm sorry, Master Xian Che. If you say, let me become a Buddha so that I can save more Buddhas, then you never become a Buddha. Would you like that? Now you know. Okay, forget it. I'm giving up on hope on him. Thành ra nếu như cái vị nói, tôi muốn thành Phật để tôi có thể cứu người khác á, thì cái tâm quý vị như vậy sẽ không bao giờ thành Phật nữa, không bao giờ hết, never. Yes, question. Dan, the new person on the internet, he said, save yourself first, then save others. That's a greedy mind. He said, I don't want that guy when I am in need or as a doctor. That's right, precisely. I would not want that person to become Buddha to save me. That person is too selfish. I agree. This guy is a good guy. Put him on a good the preferred client list. Yeah. Very good. You see that? It's so subtle. My point being that if in your mind you said, I want to become a Buddha because it's so desirable that exactly it's called greed. That because of that, you cannot become a Buddha. Cái tâm quý vị mà nói tôi muốn thành Phật, okay? Thì cái tâm là tâm tham lam. Sẽ không bao giờ thành Phật được hết. You never become a Buddha, you're greedy. Like that. And that's why, you understand the process now? Quý vị hiểu chưa? These people are very wise. Người nào ta thông minh, ta có trí huệ dễ sợ. They said, if I said that I will become a Buddha, nếu họ nói, if I want to become a Buddha, I will never become a Buddha. Nếu người ta nói tu cái đường này, this is what the non-Buddhists don't understand. These people know that we say, I want to go for the Buddha, and they go for the Buddha, they never become a Buddha. Những cái người trong nghề ta biết đó, nếu mình cứ nhắm thành Phật, cắm cúi cái đầu mình chạy tới thành Phật thôi, mình không bao giờ tới mục tiêu đó hết. Tại vì còn tham lam, because that is a greedy mind. You are greedy to become a Buddha. That's why you can never become a Buddha. Whereas you make these vows, I don't care when I become a Buddha. Because what happens after I become a Buddha? Ngược lại, quý vị làm cái nguyện là tôi không cần biết khi nào tôi thành Phật. Tại vì sau khi thành Phật, quý vị làm cái gì? What happened after you become a Buddha? You save them anyway. You continue saving them anyway. Sau khi quý vị thành Phật rồi, quý vị tiếp tục đi cứu họ nhé. You cannot retire. If you want a retirement, now is the time to retire before you become a Buddha. Nếu quý vị muốn về hưu đó, thì bây giờ phải nên về hưu bây giờ nè. Sau khi thành Phật á, không bao giờ về hưu được hết. You never be able to retire after you become a Buddha. Never ever. I'm sorry. Okay, yes. Dan said he learned that from Christianity. What? He learned that from Christianity. He learned that from Christianity. Hallelujah. Okay, you understand? That's a subtlety. Does it help, Master Xian Che? You still have a greedy mind. You still see Buddhahood as something so desirable. That's greed. Okay. Thầy ông đệ tử của thầy đó, lòng tâm còn tham lam như thường. Okay. So see, the point is that these bodhisattvas, okay, they realize that they want to become a Buddha.
But he keep on insisting that I want to become a Buddha, then it's a greedy mind. So they need, the way they go about it is by making vows to save everyone. As many people as they possibly can. Tại là thay vì mà muốn trở thành Phật á, thì các ngài là lập cái nguyện là tôi cứu vô lượng vô biên chúng sanh. And you save one arhat, two arhats, one alung, two alung, okay, one Alex, two Alexes, something like that. Okay, you keep on saving them time and time again. Mình cứ lập cái nguyện mình cứu một con bò, cứu một con dê, cứu một con chó, 2 con chó, 3 con bò, 4 con bò. Okay, and then if you do it long enough, you forget about it. That I'm supposed to become a Buddha. That's when you become a Buddha. That's how it happens. Isn't that clever? Quý vị thấy không? Tại vì cứ đời kiếp cứ lo đi cứu người ta thôi. Thì lúc đó tự động ngày đó cái tâm quý vị trở thành vô lượng, vô tận. Because if you do that lifetime after lifetime, you stop thinking about becoming a Buddha. Tại vì quý vị cứ đời kiếp cứ lo cứu người ta thôi. Life after lifetime, you go and save living beings. Cứ cứu người chúng sanh thôi. Cứu hoài. Okay? And some point in time down the road in the future, your mind stops thinking about Buddhahood. Okay? That's when you become a Buddha. That's when your mind becomes limitless. Lúc đó cái tâm quý vị trở thành vô tận, tại không còn nghĩ tới Phật, cái quả Phật, quả vị Phật nữa. Okay? That's when you get your infinite Dharma body. As long as your mind has limits, you are not able to get a Dharma body. Tại vì cái tâm quý vị nó còn hạn chế đó, quý vị không thể nào có được cái pháp thân. Is it clear? Hiểu chưa? Any questions about these vows? Okay, so what happened is these Bodhisattvas made these vast vows, these limitless vows. Thành quý vị thấy những Bồ Tát đó, ta lập những cái đại nguyện, ta cứu vô lượng vô biên chúng sanh. And when these vows are fulfilled, họ cứu, họ thành những cái lời vô lượng vô biên, cái nguyện này nó thành tựu, nó đã thành tựu rồi. They accomplished already. That's when, as a result, they obtain something called a reward body. Lúc đó họ mới đạt được cái báo thân. So this reward body is the end result of the accomplishment of all these meritorious and virtuous things they did in the past. Thành ra cái báo thân này là cái kết tinh của tất cả những cái thành tựu của những lời nguyện vô tận của họ. Okay, that's why they're so humongous, beyond our imagination. Thành ra cái báo thân này nó to dễ sợ mình thấy không được. We cannot. It's so big, we cannot see it in its entirety. Tại nó to quá mình thấy được. So far so good? Any questions about this? Is it clear? Nghe có hiểu chưa? This is how it came about. That's the first reason. Đó là lý do thứ nhất. Okay? There's another reason why the Buddhas also have a reward body. Và lý do thứ nhì, tại sao những Đức Phật là có cái báo thân. Okay, remember, these reward bodies are humongous. They're gigantic. They're just beyond our imagination. Thì phải nhớ rằng cái báo thân này nó to dễ sợ quý vị thấy không nổi. We cannot see them. It's so humongous. Thấy không được. Okay? You cannot see the entirety of the reward body. We cannot see the reward body of these Buddhas and Bodhisattvas. Then cái báo thân này của Phật Bồ Tát mình thấy không được. We cannot see them because they're too big.
for our eyes. Mắt mình thấy không nổi. That's how big they are. Nó to như vậy đó. So far so good. They're humongous. And so adorned. Nó vĩ đại, nó to dễ sợ mà nó rất là trang nghiêm. It's so adorned. Okay? And so that's what the Buddhas have. The Buddhas have these reward bodies. It's called Amitabha Buddha. Thành Đức Phật, những Đức Phật mới có cái báo thân này gọi là A Di Đà Phật. A Di Đà Phật một cái báo thân của Phật. So Amitabha Buddha is a reward body, as I said. Medicine Master Buddha is also the reward body. Và cái Dược Sư Phật cũng là một cái báo thân của Phật luôn nữa. So far so good. And because of these reward bodies are necessary to impress the bodhisattvas. Tại vì những cái báo thân này nó phải như vậy thì Bồ Tát mới có thể khâm phục được. In fact, as a matter of fact, the bodhisattvas, they look at the reward bodies of the Buddhas, and they say, wow, if that's the end result of these meritorious and virtuous things that was done in the past, then I want to have that too. Tại vì những Bồ Tát khi thấy cái báo thân của Phật mà đó là sự kết tinh của vô lượng vô biên những cái công đức của Đức Phật trong quá khứ đấy, thì Bồ Tát mới nói này trang nghiêm đẹp quá, it's so adorned, I want this. The reward body actually are designed to impress the bodhisattvas. Bodhisattvas, we cannot impress them. Only the Buddhas can impress bodhisattvas. Quý vị hiểu không? Chúng ta đó không thể nào đồng lòng được Bồ Tát. Có Phật mới đồng lòng được Bồ Tát thôi. Hiểu chưa? Thành ra Đức Phật mới dùng cái phương tiện gọi là báo thân để mà đồng lòng Bồ Tát, khuyến khích Bồ Tát tu để thành Phật. So that's what the Buddhas need to have this reward body to impress the bodhisattvas, to encourage them to practice harder and become a Buddhas themselves. And in the process, these bodhisattvas, as they become closer and closer to Buddhahood, they see their own reward bodies. And that's further encouragement for them. They say, it's for real. Not just the Buddhas. I too will have a reward body. Rồi khi những Bồ Tát này họ tu đó, họ thành tựu những cái đại nguyện của họ đấy, họ thấy cái pháp thân họ bắt đầu thành hình, họ mới nói, cái này là sự thật. Không phải Phật gạt mình. It's not the Buddha fool me at all. It's for real. It's my reward body now that's taking shape. Just materializing. Okay? So far so good? That's number 2 body. Đó là cái thân thứ nhì. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Blue. So that means bodhisattvas also has reward bodies. Yes, bodhisattvas have reward bodies too. Bồ Tát có báo thân. Red. The bodhisattvas can all see the Buddha's reward body, everyone? Their reward bodies, the bodhisattva is not as nice as the Buddhas. But the bodhisattvas all can see Buddha's reward body? Yes. Everyone? Yes. But arhats can't, right? Arhats can't. Có Bồ Tát mới thấy. Only bodhisattvas can see the reward body of the Buddhas. Bồ Tát mới thấy được cái báo thân của Phật thôi. No one else. Internet. It is said that bodhisattvas can only see a glimpse of the light of the Buddha. What about Guan Yin and Di Zhang Bodhisattva? Can they see all the light of the Buddha or only a tiny glimpse? They can see everything because the Buddha's already. Okay. 124. Moving on. He's moving on to the third body. Okay? Cái loại thân thứ ba. The third body now of the Buddhas.
I take refuge in the 100,000 myriad transformation bodies of the Buddha within my own form body. 于自色身威仪百千亿化身佛 từ tại sắc thân quy y thiên bá ức hóa thân Phật. Okay, 125. Now he's talking about a third type of body that the Buddhas also have. Đây là nói cái thân cuối cùng của Đức Phật có, gọi là hóa thân. Okay? It's called transformation body. Cái này gọi là hóa thân. Okay? Buddhas need this third type of bodies as well. Đức Phật phải cần những cái hóa thân này in order to work, để mà làm việc. So far so good. These transformation bodies are whatever form they need to take, they need to manifest in order to save a living being. They send that transformation body over to save that living being. Nói cách khác là khi Đức Phật thấy rằng cần dùng cái nhục thân nào để mà hiện ra, để mà hóa độ một chúng sanh, thì dùng cái hóa thân đó để mà hiện ra. So for example, not just the Buddhas but Bodhisattvas, okay, can also have transformation bodies. Cũng tương tự như vậy. Bồ Tát cũng có được hóa thân nữa. Okay, albeit it's not as many as the Buddhas, not as wonderful as the Buddha's transformation bodies. Nhưng đều Bồ Tát thua hóa thân Bồ Tát, thua cái hóa thân của Phật. Cannot compare. Okay? Thành ra Đức Phật. So for example, you hear of YongHua, Patriarch in a Pure Land school. Quý vị nghe đến Ngài Vĩnh Minh Thọ Bồ Tát, right? Yeah, ôi. Mô Phật, bà thầy. A La Hán có hóa thân bà thầy. A La Hán hả? A La Hán không có hóa thân. Arhats cannot have transformation bodies. Only Bodhisattvas and Buddhas have transformation bodies. A La Hán chỉ có Bồ Tát với Phật mới có hóa thân được thôi. A La Hán không có hóa thân được. Okay? So far so good. So these so for example, Amitabha Buddha, thẳng như ngài A Di Đà Phật, okay, he decided that we need to have a patriarch in the Pure Land School. Ngài A Di Đà Phật quyết định rằng mình cần một cái tổ sư bên Tịnh Độ Tông. So he sent a transformation body called YongHua. Ngài mới gửi một cái hóa thân tên là Vĩnh Minh Thọ Bồ Tát. So he became born in our world, sinh tới cái cõi này. He grew up, cultivated, and became became a patriarch, and he died. Okay. Cái hóa thân như vậy, một cách loại hóa thân là gửi tới làm Vĩnh Minh Thọ Bồ Tát, nằm trong thai, sinh ra, sinh trưởng, tu hành, thành đạo, xong làm tổ sư, xong rồi chết. Okay, that's a transformation body of Amitabha Buddha. Thành ra Vĩnh Minh Thọ Bồ Tát là một cái hóa thân của Ngài A Di Đà Phật. So far so good. So the Buddhas have myriads of these types of transformation bodies. Thành Đức Phật có vô lượng vô biên cái loại hóa thân như vậy. Because in order to save us, he would have transformation bodies that he can use to teach and guide us. Thành Ngài
chư Phật dùng những cái hóa thân này đó khắp một vũ trụ. They send transformation bodies throughout the universe. Hóa thân nó hiện ra khắp hết mọi vũ trụ này. So far so good? Is it clear? This is humongous. This is beyond your imagination. Cái này quý vị không thể tưởng tượng được luôn nữa. Any questions? Yes. San Jose has a question. Yes. Go ahead, San Jose. No sound. Venerable Xianjie, we cannot hear you. What happened to the sound? Okay, then type it. Okay, let's move on. So, in this universe, right now, throughout the universe, the various Buddhas, there are infinite number of Buddhas. Quý vị tưởng tượng như vậy, thầy nói cho quý vị nghe, cho quý vị tưởng tượng. Có vô lượng vô biên Phật, there are infinite numbers of Buddhas right now in the universe. So far so good? Okay? And there they have infinite, each Buddha has infinite number of transformation bodies. Và mỗi vị Phật như vậy, họ có vô lượng vô biên hóa thân that they use throughout the universe to save living beings. Họ dùng khắp mọi cái vũ trụ này, mọi cái pháp giới này để mà cứu tất cả chúng sanh. Is it clear? So there are infinite number of Buddhas and Bodhisattvas out there who are busy at work saving living beings. Có vô lượng vô biên Phật Bồ Tát hóa thân đang bận rộn cứu độ chúng sanh khắp cái vũ trụ này. And you worried about Buddhism not keeping up with Christianity. Cái việc lo Phật giáo mình bị thua công Chúa giáo hả? Không có đâu. It's not possible. Okay? Question, yeah. Two things. One is, Tianguo wants to let Master know that is Yong Yan Ming Shou. Master, he said, when you say it, you miss one word. Vĩnh Minh Thọ, dùng Ming Shou. He said it's Yong Yan Ming Shou. Yeah. Okay, thank you. And Okay. then Din is asking, is it safe to assume that despite there being infinite number of Buddhas, the number of living beings that need help is even greater? Yes, far greater. And one transformation body is Shakmuni Buddha. Okay? Và một cái hóa thân là Thích Ca Mâu Ni Phật là một hóa thân Phật. He came here, took on a human body. Cái Thích Ca Mâu Ni Phật tới đây lấy cái thân con người. Okay? And he pretended, he made a manifestation to be born, to shave the head, and get married, shave the head, and then cultivate, become a Buddha, and then save living being and teach as a teaching host of the Saha world. And that's a transformation body. And Thích Ca Mâu Ni Phật là một cái hóa thân của Đức Phật.
So Shakyamuni Buddha is a transformation body Buddha. And as a matter of fact, this higher world has many, many more transformation bodies of the Buddhas. Sự thật, right now, ngay bây giờ đó, cái cõi Ta Bà đó, nó còn có vô lượng, vô biên cái hóa thân Phật khác đang cứu độ chúng sanh. They're saving living beings right now. Okay? It could be that body could be a king of the cockroaches. Cái hóa thân có thể làm vua của gián. Not in Los Angeles, most likely in San Jose. Vua gián chắc không phải dưới Los Angeles, chắc vua gián ở San Jose. Okay? The Buddhas are extremely busy. Cái Phật là rất là bận rộn. They use transformation bodies as a primary tool to save living beings. Thành ra hóa thân là cái cách mà Phật dùng để mà cứu độ chúng sanh. Whereas reward body is what they use to save bodhisattvas. Ngược lại, cái pháp thân, cái báo thân là cái mà Phật dùng để mà cứu độ Bồ Tát. You see that? That's why you have three bodies. Bây giờ quý vị mới hiểu có cần ba cái thân tất cả. Number one, the real body called the Dharma body, which is the real thing, the Buddha substance. Thứ nhất là pháp thân, là cái thân chính của Phật, thân thật của Phật. And then from that Dharma body, they manifest as a reward body. Rồi từ cái pháp thân đó sẽ lộ ra cái báo thân in order to cross over bodhisattvas, để mà cứu Bồ Tát. Okay? In order to save arhats and pratyekabuddhas and lower, they need to have transformation bodies. Và những cái người mà A-la-hán Bích Chi Phật hoặc thấp hơn thì phải cần dùng hóa thân để mà cứu họ. Is that clear? That's why he needs three types of bodies. Anh cần ba cái loại thân luôn for his work, để mà làm việc. Yes, question. Blue. Oh, I don't need to remind you. No. Does the transformation body have to be a living being? Like, for example, a Buddha statue, could that be a transformation body? The transformation body is that's a good question. Let me think. And I need to be careful before I say something stupid, which cannot be retracted on the internet. No, it has to be a living being. Okay. Cái hóa thân phải là cái chúng sanh, chứ không phải là vật vô tri. It's supposed to be sentient beings. It's not insentient beings. Okay. Cái đó là làm hóa thân làm chúng sanh, chứ không phải làm vật vô tri. Okay. Yes. Question. Blue. Living being meaning it can be a ghost? Yes. It can be very ugly ghost. Very scary ghost. Could be a demon. Chúng sanh có thể làm quỷ, làm thần, làm ma. Okay? Any living being, they can manifest as a transformation body. Tất cả chúng sanh trong cái vũ trụ này, Đức Phật có thể hiện ra làm cái hóa thân được. Okay? Yes. So Master Shenhua was a transformation body? Master Shenhua is definitely a transformation body. Absolutely. Thành ra Ngài Tuyên Hóa là một hóa thân. Okay? He came from the Pure Land. Ngài ở bên Tây Phương Cực Lạc. He came from the Pure Land. That's why from Pure Land he sent his transformation body here. Thành từ Tây Phương Cực Lạc gửi cái hóa thân tới đây làm tuyên hóa. To manifest as a Shenhua. And then he made his vows. More vows. Yes. It was said that Shakyamuni Buddha would transform into a good knowing advisor to help us after he entered nirvana. Is this correct? Yes.
He's been doing that. Hiện ra, Thích Ca Mâu Ni hiện ra làm thiện tri thức để dạy chúng sanh. Alright, any other question? Ai thắc mắc gì không? Is it clear now? These concepts of three bodies of the Buddha. Quý vị nghe Ngài đã hiểu cái quan niệm ba cái thân của Phật chưa? Okay, can we move on? Any more stupid questions? Yes. Transformation body could be a mountain, right? As mentioned in Po Men Ping. I'm sorry? Transformation body could be a mountain, right? As mentioned in Po Men Ping. Where? The Po Men Ping of Lotus Sutra, the one in Bodhisattva has 32 transformation bodies. Okay? All those are living beings. There's nothing is insentient. Trong cái kinh Phổ Môn á, thì 32 ứng thân của Bồ Tát Phật Quan Âm đó là đều là chúng sanh cả, không có cái nào là vật vô tri cả. Okay? We're trying to save sentient beings. We're not trying to save insentient beings. Mình đang muốn cứu chúng sanh hữu tình, chẳng phải chúng sanh vô tình không cứu làm gì. Okay? What about insentient beings? They seem to be so worried about mountains and rivers. Mấy cái người còn lo về chúng sanh vô tình, núi với sông. What about them? Who cares? They don't need to be saved. Are they suffering? Họ có khổ không? Rivers, do they suffer? If they don't suffer, they don't need to be saved. If this person here earlier asked a brilliant question, I'm perfectly happy being stupid, angry, and greedy, they don't need to be saved. We're not going to touch them. Yes? It's, for example, the trees. It's not the tree, it's the spirits in the tree. Is that correct? The spirit lives in the tree, so we save the spirit. We don't need to save the tree. It's a difference. We cut down the tree, but we save the spirit. And we turn it into paper. So serious. Nói cây thì sao? Cây thì cây là cây thôi. Thần cây thì mình cứu, còn cái cây thì mình chặt xuống, xong mình làm giấy. Okay, can we move on? Okay, 126, Sutra text. With no advisors, the form body is an inn. It cannot be returned to. The three bodies of Buddha exist within the self-nature of worldly people. Shan Chu Shu, Sơ Sheng Shu, Sơ Trái, Wu Ke Yin Gui, Xiang Zhe Shan, Sheng Fo, Zai Su Xing Zhuang, Zhong, Sư rận, Dũng, Dẫu. Chư thiền trí thức, sắc thân là quán xá, không thể nói quy được. Tam thân Phật trong tự tánh, có sẵn tại thế nhân. So this Venerable Huay Nung says, this body, the body we have is just like hotel. You cannot take refuge with it. Cái thân này á, mà Ngài nói cái thân này chỉ giống như cái khách sạn. Mình tới trở về đâu có được đâu. Okay, it's a temporary residence. Cái chỗ đó chỗ tạm thời thôi. Okay, and therein lies one of the major difference between Buddhism and non-Buddhist religion. Đây là sự khác biệt giữa Phật giáo với những cái tôn giáo khác.
The other religion, they take refuge with some kind of external beings, beings external themselves, whether it's God or Vishnu or something. Thì những cái tôn giáo khác á, họ quy y với một cái đấng linh thiêng mà ngoài cái tâm của họ, ok, chẳng như là thượng đế hoặc là những cái thần trong cái Ấn Độ giáo này nọ, ok, and they don't realize that it's not the most desirable thing. It's not the ultimate way to take refuge. Họ không hiểu rằng quy y như vậy không phải là rốt ráo, ok. He says that in Buddhism, in contrast, the three bodies of the Buddha exist within the self-nature of worldly people. Ngài nói, don't look for the Dharma body, the reward body, and the transformation bodies outside of your flesh body. Ba cái thân Phật đó nó có sẵn ở trong cái tự tánh mình, ở trong cái nhục thân của mình. They all contain within the self-nature that is present in our flesh body. Any problems here? Có ai thắc mắc gì không về cái chuyện này? You're not supposed to be able to understand this. Cái này quý vị không thể nào hiểu được. It's by design. Nó cố ý như vậy. Okay? All these things we need to tell you, and we don't expect you to understand. Đây là những cái này chúng tôi giảng cho quý vị nghe, cố ý giảng quý vị nghe, mà biết quý vị không thể nào hiểu được. And there's no way for us to make you understand. Không thể nào giúp quý vị hiểu được. Không cách nào được. It's not possible. It's beyond the limited confines of your gray matter. Cái chất óc của quý vị nó không đủ sức mà hiểu được tất cả những chuyện này. It's not possible. Physically impossible. Không thể hiểu được hết đó. Okay? Why are we doing this? Tại sao làm cái này, làm gì, nói quý vị làm cái gì? To confuse you. Để quý vị mơ hồ. To see, to test your faith. Coi thử cái lòng tin quý vị. To see that you're so limited, your capacity is so limited, tại cái khả năng quý vị nó rất là hạn chế. You keep on saying, I got it, I understand, there's nothing in this world I don't understand, which just describes something to you they have no way of understanding, no way of grasping. Quý vị cứ người thế gian cứ nghĩ là tôi giỏi, tôi hiểu cái gì tôi cũng suy nghĩ ra được, luận ra được, suy luận ra được, mà mới kể một cái gì, những cái chuyện này quý vị không thể nào mường tượng được. Okay, it's not possible for you to put your arms around it. Không cách nào quý vị có thể mà duy trì được những cái tư tưởng như vậy. Okay? For the express purpose of liberating the confines of your limitation, of your mind. Nói như vậy để mà giải thoát cho quý vị, giúp quý vị không chấp nhận cái hạn chế của cái óc của quý vị. It's the purpose is for you not to accept the limitations of your understanding. Your mind can be a lot more infinite. Like the Buddhas. Giống như cái tâm quý vị nó có thể vô tận vô biên như tâm của Phật. Yes, question. This is question from Venerable Xianjie. Yes. When we see Amitabha in the Pure Land, which body is that? When we see the Buddha, Amitabha Buddha in the Pure Land, then you see, depending who you are. If you Bodhisattva, you see Amitabha Buddha. You are like me. I see a picture, which is a transformation. Or if I don't behave myself, I keep on committing offenses, and I get to be reborn there,
Instead of seeing Amitabha Buddha, I only see a bird. I still know it's Amitabha Buddha. Câu hỏi, only the Swiss will ask these types of questions. Câu hỏi là lúc mà mình vãng sanh cây phương cực lạc, mình thấy A Di Đà Phật ra sao? Thầy thấy A Di Đà Phật hay không? Thầy nói tùy người nhé. Quý vị mà làm Bồ Tát, quý vị sẽ thấy A Di Đà Phật. Quý vị sanh qua kia mà cái trình độ Bồ Tát, if your rebirth grade is upper class, then you see Amitabha Buddha. Khi mà quý vị sang thượng phẩm đó, thì quý vị sẽ thấy được A Di Đà Phật. Còn như trường hợp như thầy, cá nhân thầy tại tạo nghiệp quá trời này, sinh qua cao cung là thấy được một cái hình vẽ của Phật A Di Đà thôi là mừng hết lớn rồi. Mà nếu mà cứ phí tiền hoài đó, cứ phí nước hoài đó, thì lúc mà sinh qua mà được sinh vãng sinh được đó, chỉ thấy con chim thôi mà vẫn biết đó là A Di Đà Phật. Dễ sợ không? When I was born there and I see a bird singing away, okay, the praise of Amitabha Buddha, I know you make, oh, that's Amitabha Buddha. I better listen and pay attention. Lúc đó biết ngay lập tức, tâm mình biết ngay lập tức đó A Di Đà Phật đang dạy mình. Okay? And finally, there's a class of people who don't even get to see the Buddha at all. Mà cuối cùng có một cái hàng người mà không thể nào thấy Phật được. They will not see the Buddha at all. They're born, what do they see? Sinh qua thấy được cái gì? Anyone? Pure Land people. Green, what do you see? Master, 他们会在莲花里面什么都看不到。Almost. Gần đúng. They will be in the lotus and they will see nothing. Yeah, gần đúng. Almost there. Okay. What do you see? The kind of people who are so... Is that internet person still online? Okay, tell him to tune out because this is even more insulting than my previous insult. And the person who asked, am I for real? That person wants to tune out as well. It's a recommendation. You don't have to. Okay. But don't blame me. I did warn you that it would be very unpleasant. Okay. There's a class of people who are so evil right now in this world. Có một hàng người nó rất là gian ác. And you can think of those people, right? Each one of us knows of such people. Yes? Mỗi người chúng ta biết cái người nào gian ác như vậy. Yes or no? I know one. Okay? Those enormously evil people still have a chance to go to the Pure Land. Những cái người mà gian ác như vậy vẫn có thể đi vãng sanh như thường. Okay? And when they're born, khi họ mở mắt ra, what do they see? This is my version because it's not me. Cái này thầy tưởng tượng thôi, tại thầy chưa bao giờ tới đó. I've never been there. When they're born, they open their eyes, mở mắt ra. What do they see? Họ mở ra thấy gì? Song sắc. You don't take me seriously, do you? English? They're born. And just like Alex there, he's only grabbing things, right? Okay. That's what babies do. Giống như con nít vậy. Em thấy con nít nó có hai tay, nó sinh ra một cái nó chụp, right? They grab you. They grab your purse. They grab your microphone. They grab my woodfish. These people are born, they grab on some iron bars. Sinh ra chụp cái song sắt. Tại sao vậy? They're born into the prison, directly into the prison.
because these evil people, they are lowest grade. Okay? Rebirth grade. Những cái người mà cực kỳ gian ác. They're so evil people. They're so cruel people. They kill a lot of people. Giết nhiều người. Okay? They've reborn there in a lowest grade. Cái phẩm vị thấp nhất is for those people. Cao nhất là Bồ Tát. Highest is Bodhisattva and great Bodhisattvas. Lowest is for evil people. Cao nhất là Bồ Tát, Đại Bồ Tát, như Ngài Tiên Hóa. Còn thấp nhất là như, I'm not going to mention names because I don't want my church to be bombed. You got my drift? Hả? Thầy không dám nói tên, tại sợ họ tới, họ quăng lựu đạn trong cái chùa mình. Okay? And these people are born into something called Guan Yin Palace. Họ sinh vào cái gọi là Quán Âm cung. Quán Âm cung. They don't get to see Amitabha Buddha at all. Không có được thấy Phật A Di Đà. Mở mắt ra thấy song sắc và thấy Quán Thế Bồ Tát đang nói pháp. So when they open their eyes, they see the iron bars. Nó nói trước biết when con qua con sẽ thấy. When you guys, I'm describing it to you, so when you get there, you see for yourself. I say, Master YongHua didn't pull my leg. Mở mắt ra thấy như thằng nhỏ nó chụp cái song sắt, đứng yên, đứng. Okay, and you see Guan Yin Bodhisattva, thấy được Quán Thế Bồ Tát. You don't get to see Amitabha Buddha, không thấy được Phật. Is that clear? Yeah. Orange. Thấy cực khổ đâu có thấy cực lạc đâu thầy. Không qua được. Sai lầm rồi. Bên này nó khổ, mình vẫn cứu tụi nó được như thường. Thế, you don't realize that extremely evil people that are that way because they are suffering greatly. Họ ác như vậy tại trong tâm họ rất là khổ, họ mới ác được như vậy. Thành ra mình vẫn cứu người ác như thường. Họ muốn đi như thường. Thì những người đó có phước mình mới cứu được, không có phước chẳng cứu được. Thầy biết giờ cuộc sống này họ rất là ác, tại họ khổ dễ sợ. Thành vì cái khổ đó mình cứu họ vẫn được như thường. These people are evil because they're suffering greatly inside. And that's why we're still able to save these evil people. Why would you want to save evil people? Tại sao cứu mấy người ác làm cái gì? Để nhốt ở trong tù bên kia, nó không thể phá được nữa. I think this is something I can tell the Vietnamese because it's too offensive. Only Vietnamese appreciate this. Người Việt Nam mới nghe cái chuyện cười khắc thôi chứ còn mấy người khác nói không biết mình nghe mình kể chuyện chắc là người ta giận lắm. Okay, those two people internet they should tune out because what happened is that look, we bring them to the Pure Land. Okay? Then they get imprisoned and they cannot get out. To me, it's a very good form of punishment. Đối với thầy, mình đem qua mình nhốt bên tù bên kia là một cái giống tù túng cho nó, cho trừng phạt tụi nó. Okay? Mà cho nó không cho phép trở về lại để phá cái chùa Quy Sơn Tự nữa. And prevent from coming back to cause trouble for Wei Mountain Temple. Okay? So that's one nice way to remove evil from this world. Đó là một cách rất là hữu hiệu để mình bớt cái ác trong thế gian này một tí. You reduce the evil in this world a little bit by sending evil people over to Amitabha Buddha. Let him handle it. And Guan Yin. Tại mấy người ác mình gửi qua cho Quan Ân với Phật Bồ Tát lo cho họ. I find it so clever. No? Có lý không? Everyone's falling asleep. Ai cũng ngủ gà ngủ gật hết rồi. All right? Time is up.
Thank you, everyone. The next time is 128.